hạn visa có phải đóng phạt không? Muốn gia hạn visa thì phải làm như thế nào? Dưới đây, Tân Văn Lan sẽ cập nhật mức phạt quá hạn visa mới nhất. Các bạn hãy tham khảo nhé. Thông báo về việc tăng mức phí phạt về quá hạn visa, chứng nhận tạm trú và thẻ tạm trú thì từ ngày 31 tháng 12 năm 2021 sẽ có những cập nhật mới nhất về xử lý quá hạn visa tại Việt Nam theo Nghị định 144 Nghị định Chính phủ năm 2021. Mức xử phạt vi phạm do quá hạn có những thay đổi sau: trễ từ 1 đến 15 ngày tại điểm D khoản 2 điều 18 phạt từ 500 đến 2 triệu đồng, trễ từ 16 cho đến 29 ngày điểm E khoản 3 điều 18 phạt từ 3 triệu cho đến 5 triệu đồng, trễ từ 30 đến 59 ngày tại điểm B khoản 4 điều 18 phạt từ 5 triệu cho đến 10 triệu đồng, trễ từ 60 cho đến 89 ngày tại điểm B khoản 5 điều 18 phạt từ 10 triệu cho đến 15 triệu đồng. Cuối cùng là trễ từ 90 ngày trở lên tại điểm D khoản 6 điều 18 phạt từ 15 triệu cho đến 20 triệu đồng. Quá hạn visa Việt Nam là những trường hợp người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam bằng giấy miễn thị thực, thẻ tạm trú, visa dán tại đại sứ quán, 2 công văn nhập cảnh tại sân bay và Việt Nam lưu trú quá thời hạn cho phép từ 1 ngày trở đi thì gọi là quá hạn visa. Theo quy định mới của Cục Quản lý xuất nhập cảnh tại Việt Nam, bắt đầu áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2015, người nước ngoài đang lưu trú, du lịch, công tác tại Việt Nam khi bị quá hạn visa sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an ninh xã hội. Tuy nhiên, tùy theo các mức độ khác nhau mà người vi phạm sẽ bị xử phạt các mức nặng nhẹ khác nhau tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh. Khi visa đã hết thời hạn lưu trú mà người nước ngoài vẫn còn ở Việt Nam thì sẽ bị coi là lưu trú quá hạn. Theo quy định của Cục Quản lý xuất nhập cảnh, những trường hợp đó muốn gia hạn visa, xin cấp mới hoặc xuất cảnh rời Việt Nam, trước tiên phải nộp phạt tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh tại Hà Nội, Hồ Chí Minh, Đà Nẵng hoặc tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh nơi tỉnh, thành phố người nước ngoài đã đang sinh sống. Quá hạn visa có gia hạn được không? Người nước ngoài cư trú tại Việt Nam nếu hết hạn visa buộc phải xuất cảnh và không gia hạn với các visa ở các trường hợp sau. Thứ nhất là nhập cảnh bằng visa du lịch. Thứ hai là nhập cảnh bằng e-visa Việt Nam thị thực điện tử. Thứ ba là hết thời hạn làm việc tại công ty cũ và không có công ty mới bảo lãnh tiếp. Như thông tin Ngân vừa chia sẻ ở trên, nếu người nước ngoài quá hạn visa quá lâu sẽ bị phạt rất là cao và họ có thể rơi vào danh sách hạn chế, không thể nhập cảnh vào Việt Nam sau này. Hồ sơ và thủ tục gia hạn visa. Nếu trong trường hợp bạn sắp hết hạn visa Việt Nam của mình thì bạn có thể chuẩn bị những cái hồ sơ sau để xin gia hạn trong một khoảng thời gian ngắn nhé. Thứ nhất là hộ chiếu gốc còn hạn trên 6 tháng. Thứ hai là mẫu xin gia hạn tạm trú NA5. Thứ ba, đối với diện doanh nghiệp thì bạn phải có đơn bảo lãnh từ phía công ty, thẻ tạm trú và hợp đồng lao động. Thứ năm, đối với cấp hồ sơ visa mới thì người nước ngoài phải cần bổ sung hộ chiếu và ảnh. Đối với trẻ em muốn gia hạn visa Việt Nam thì cần phải có đơn bảo lãnh của bố hoặc mẹ, giấy khai sinh và giấy xác minh mối quan hệ bố mẹ người Việt Nam bảo lãnh. Người nước ngoài thực hiện gia hạn với các loại visa sau: gia hạn và cấp mới visa Việt Nam 1 tháng, gia hạn và cấp mới visa Việt Nam 3 tháng 1 lần, 3 tháng nhiều lần, gia hạn và cấp mới visa Việt Nam 6 tháng 1 lần hoặc là 6 tháng nhiều lần. Cuối cùng là gia hạn và cấp mới visa Việt Nam 1 năm. Gia hạn visa cho người nước ngoài là những trường hợp là yêu cầu hồ sơ phải đầy đủ hoặc là phải có công ty bảo lãnh và phải tùy thuộc vào khách mang quốc tịch gì và loại visa nhập cảnh vào Việt Nam là loại visa gì. Ví dụ visa công tác, visa thăm thân hoặc là làm việc. Và cuối cùng là thời gian muốn gia hạn tiếp theo. Vì vậy bạn cần nắm được thời gian tạm trú visa nhập cảnh của bạn và nên có lịch trình hợp lý cho khoảng thời gian bạn ở Việt Nam. Nếu bạn cần tìm hiểu thêm thông tin thủ tục gia hạn visa cho người nước ngoài thì hãy để lại bình luận ở bên dưới và liên hệ trực tiếp vào hotline nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo để chia sẻ những thủ tục cho người nước ngoài tại Việt Nam nhé.